Mời mọi người ăn bánh chưng. Wow, dẻo chưa? Bây giờ cậu cứ đó của mình, hãy cùng đi. Rồi, nhân đỗ rồi hết à? Bánh dẻo lắm rồi. Ơi. Bánh quá dẻo. Mỗi ngày một cái bánh chưng. Kiểu dịu hết. Lúc nào dạo này cũng lật hơi giỏi rồi. Bánh quá trời dẻo. Quá trời nhân. Học ơi.
Thế thì ba chỉ. Đứa bé khác không để thóc một mình khổ thân. Con yêu ơi! Này, em yêu ơi! Em cân nhắc tôi. Bắt tiếng yêu vang lên. Dành cho em đó. Này, em yêu ơi! Em đẹp dài quá em ơi! Cậu yêu bánh chưng, bà Lệ bảo vậy. Bên nhau khi mùa thu. Rồi, uống nhiều chứ? Uống nhiều xong bây giờ. Cậu bé bánh chưng. Thịt ba chỉ quá trời. Ngậy quá. Bánh chưng rất giòn và mềm dẻo luôn. Mỡ là nó chảy hết à. Mỡ chảy hết là bánh chưng này ăn ngậy quá trời. Các trời mềm dẻo ngậy ngon. Bé bánh chưng của bà Lệ.
Ô kìa, cô bé bánh trưng làm sao ấy? Cô bé bánh trưng bánh trưng ngon này mà không ăn á? Trưng nóng hổi nè, mềm dẻo giòn dai nè. Chết dở cái bánh chưng mà ăn cũng ngọt lẻm đi. Của bà Lệ còn 3-4 bánh chưng nữa bà Lệ ơi. Nhà bà Huế còn không biết mấy cái. Bên nhau khi mùa thu, yêu nhau qua mùa hạ. Bên nhau đi qua mùa đông và rồi gió đông mùa về. Ngồi đàn một khúc hát dành tặng những ai yêu mình. Chết rồi. Thế rồi. Hết. Chết dở, dạo này dung lượng quá kinh khủng. Một cái bánh chưng nạp chỉ một lát là hết. Bye bye mọi người.